Hello các con vợ, mình quay trở lại rồi đây. Hôm nay nghe anh em bảo Liên Quân đã chính thức hợp tác với bộ truyện tranh Dandadan. Thế là mình quyết định làm chuột bạch để test trước cho anh em xem sẽ mất bao nhiêu quân huy cho bộ trang phục này đây. Anh em nhớ vào nhận 20 huy hiệu ở mốc nạp 6 quân huy nhé. Đừng quên cộng thêm 60 huy hiệu đặt trước, tổng cộng nhận được 80 huy hiệu, đỡ tốn lắm đó. Sau một hồi lây hoay thì mình cũng đã DONATE cho anh gà tổng cộng 2367 quân huy, gồm 2040 quân huy và thêm 327 quân huy. Thú thật là 327 quân huy kia mình cũng chẳng nhớ hôm đó làm cái quần què gì nữa, chỉ nhớ cộng lại là đúng 2367 quân huy thôi. Mong anh gà thương tình, đừng hút tinh của em nhiều quá nghe. Giờ chúng ta bắt đầu thui hi hi. Rồi, còn đúng 98 quân huy luôn rồi. Sau một hồi bị anh gà hút tinh không thương tiếc thì cuối cùng cũng dừng lại. Giờ chỉ còn biết cầu mong 80 huy hiệu nổ để rước được skin Juder thôi và topping cho em vừa quay anh gà ơi. Lần này thương em một chút nhé, đừng bắt em cống nạp cho anh thêm nữa.
Rồi kết cục của một cuộc tình đầy lâm ly, bi đát, em chuẩn bị tặng anh một chậu mắm tôm đây. À mà quên, anh em nào đang cần những trang phục điêu lâu mới thì cứ mạnh dạn inbox cho em nhé. Em vẫn đang nhận làm sự kiện chung sức với giá cực ổn. Mong anh em ủng hộ để em gỡ lại chút sting sau màn làm chuột bạch thử sự kiện cho mọi người. Cảm ơn tất cả anh em đã luôn theo dõi và ủng hộ.